잠깐 Chúng 기도하겠습니다. ta cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 저희를 사랑하셔서 모든 은혜를 부어주신 고마우신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là đấng đã cứu vớt chúng con và tuôn đổ mọi ân điển cho chúng con. 저희가 갈 길을 보여주시고 그 길을 주목해 주시고 Xin Chúa cho chúng con biết con đường chúng con phải đi và có thể chú tâm vào con đường đó. 늘 저희들을 훈계하여 주시기 원합니다. Xin Chúa Ngài luôn dưỡng dục chúng con, dạy dỗ chúng con. 아직도 부족한 게 너무 많은 저희들, 또 미련하고 약한 저희들을 불쌍히 여겨주시고 Xin Chúa Ngài thương xót chúng con là những người vẫn còn thiếu sót nhiều, vẫn còn nhiều sự dại dột. 하나님의 사랑과 은혜로 채워주시고 Xin Chúa lấp đầy cho chúng con bằng tình yêu thương và ân điển của Chúa. 또 주님의 지혜와 능력을 더딥혀 주시기 원합니다. Và xin Chúa Ngài ban thêm cho chúng con năng lực và sự khôn ngoan của Chúa. 마지막 때를 살아가고 있는 저희들이 이 세상의 많은 유혹으로부터 자신을 잘 지키고 교회를 지켜낼 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để chúng con có thể gìn giữ được bản thân mình, gìn giữ được hội thánh ở trong thời đại mà có nhiều sự cám dỗ ở trong thời kỳ cuối cùng như này. 주님, 우리 주변에 만나는 많은 영혼들 그들에게 하나님의 귀한 복음을 전할 수 있도록 기회를 주시고 또 도와주시기 원합니다. Xin Đức Chúa Trời giúp đỡ và ban cho chúng con cơ hội để cho chúng con có thể truyền giao tin lành quý báu này của Chúa đến với những người xung quanh của chúng con. 주님, 저희 교회에 늘 역사해 주셔서 또 교회 안에 오면 또 마음을 새롭게 할 수 있고 또 늘 평안한 가운데 힘을 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ và làm việc trong hội thánh của chúng con để anh chị em luôn được đổi mới tấm lòng và được ban thêm sức mới. 주님, 저희들에게 말씀을 알려주시고 또 주님 말씀대로 살아갈 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa cho chúng con biết được ý muốn của Chúa và cho chúng con có thể sống được theo ý muốn của Đức Trời. 또 10월에 있을 전도 집회 주님 도와주시고 Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ cho hội thảo Kinh Thánh vào tháng 10 tới đây. 수양회 때 참석했던 많은 영혼들이 이번에 확실하게 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để cho những linh hồn tham gia hội tu dưỡng mùa hè vừa rồi có thể thông qua hội thảo Kinh Thánh lần này mà chắc chắn về sự cứu rỗi. 예수님 이름으로 Và chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 빌립보서 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Philip ạ. 빌립보서 Sách Philip ạ. 2장입니다. Đoạn 2 ạ. 이 장 13절. Sách Philip đoạn 2 câu 13 ạ. 너희 안에서 행하시는 이는 하나님이시니 자기의 기쁘신 뜻을 위하여 너희로 소원을 두고 행하게 하시나니. Vì Đức Chúa Trời là đấng đang hành động trong anh em để anh em vừa muốn vừa làm theo ý tốt của Ngài. 예, 이 성경에는 하나님의 뜻이 기록되어 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có ghi chép ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 이제 하나님의 뜻을 행하는 것이 우리 신앙생활인데요. Việc chúng ta làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời đó chính là đời sống đức tin ạ. 예, 그러니까 하나님의 뜻을 잘 분별해서 살아야 되는데 Chúng ta phải phân biệt được ý muốn của Đức Chúa Trời thật tốt và sống theo đó ạ. 그 하나님이 자신의 뜻을 우리에게 주시고 행하게 하시는 데에는 우리에게 소원을 주시고 행하신다 ha는 말씀이 Và 있습니다. có lời Kinh Thánh nói rằng Đức Chúa Trời ban cho chúng ta ước muốn để cho trong cái việc để chúng ta có thể phân biệt được ý muốn của Đức Chúa Trời và làm theo ý muốn đó ạ. 그래서 이 구원받은 사람들에게는 Đối với người đã nhận được sự cứu rỗi 소원이 있습니다. thì có ước muốn 그리고 이 소원이라는 것이 있어야만 và phải có ước muốn này 하나님의 뜻을 분별하고 thì mới có thể phân biệt được ý muốn của Đức Chúa Trời 하나님의 뜻을 행할 수가 있겠죠. và có thể làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 어떤 사람이 힘 있게 신앙생활을 하느냐? Ai có thể thực hiện đời sống đức tin đầy sức mạnh đấy ạ? 마음에 소원이 있는 사람이죠. Người mà có ước muốn ở trong lòng thì có thể thực hiện đời sống đức tin đầy sức mạnh đúng không ạ? 우리가 어떻게 지치지 않고 Làm thế nào mà để chúng ta có thể vừa làm mà không kiệt quệ 계속 주님의 일을 할 수 있겠습니까? và có thể cứ tiếp tục làm công việc của Chúa đây ạ? 마음에 그치지 않는 그 소원이 샘솟기 때문이죠. Đó là bởi vì sự khởi nguồn của ước vọng không ngừng nghỉ tuôn trào trong lòng của chúng ta. 예. 간절한 마음이요, 이 소원으로부터 비롯됩니다. Lòng khao khát nó đến từ sự ước muốn 예. Đến 그래서 từ 이 ước muốn 소원이 참 중요한 것 같아요. Ước muốn là cái quan trọng
하나님 우리에게 소원을 주십니다. Đức Chúa Trời ban cho chúng ta ước muốn à. 그래서 그 소원을 이루기 위해서 우리가 같이 기도하고 Bởi vậy nên để có thể đạt được ước muốn đó mà chúng ta cùng nhau cầu nguyện à. 또 하나님께 매달리잖아요. Và chúng ta cũng bấu víu lấy Đức Chúa Trời đúng không ạ? 소원이 없다면 Nếu như không có ước muốn à 기도할 이유도 없을 thì 겁니다. cũng không có lý do để chúng ta cầu nguyện à. 소원이 없다면 Nếu như không có ước muốn à 간절할 필요가 없죠. mình cũng không cần đến sự khao khát đúng không ạ? 예, 소원이 없다면 Nếu như không có ước muốn à 늘 피곤할 겁니다. thì chúng ta sẽ cảm thấy mệt mỏi à. 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리는 소원을 가지고 행해야 됩니다. Chúng ta cần phải mang theo ước muốn và làm ạ. 이 미국에 Ở bên Mỹ à 그 노예 제도가 있었잖아요. đã từng có chế độ nô lệ đúng không ạ? 노예 제도가 폐지되고 난 이후에도 Kể cả sau khi mà chế độ nô lệ được gỡ bỏ ạ, 예, 많은 인종차별이 있었습니다. lúc đó thì đã có rất nhiều sự việc phân biệt chủng tộc ạ. 지금도 미국에는 인종차별이 심하죠. Bây giờ cái hiện tượng phân biệt chủng tộc ở bên Mỹ cũng vẫn rất là mạnh đúng không ạ? 예, 그런데 100년 전에는요 Nhưng mà khoảng 100 năm trước đây ạ, 더 심했습니다. cái tình trạng phân biệt chủng tộc nó còn nghiêm trọng hơn ạ. 그래서 노예제가 폐지가 됐지만은 Mặc dù chế độ nô lệ đã bị gỡ bỏ ạ, 예, 그래도 giống vậy ạ. 이 흑인 학교하고 백인 학교가 따로 있었다 그래요. Thời điểm đó thấy bảo rằng người ta phân biệt trường học riêng của người da trắng học riêng và người da đen học riêng ạ. 그리고 가끔 가다가 이제 흑인과 백인이 같이 공부를 하더라도 Và thỉnh thoảng người ta có thể thấy cái hình ảnh giữa người da trắng và da đen cùng học đi chăng nữa. 흑인 화장실이 따로 있다 그래요. Nhưng mà thấy bảo rằng người ta sẽ làm riêng cái nhà vệ sinh cho người da đen ạ. 그리고 버스도 Và kể cả xe buýt cũng vậy. 흑인이 앉는 자리가 따로 있습니다. Người ta phân định rõ là chỗ của người da đen được ngồi ở đâu ạ. 그래서 이 마틴 루터 킹이라는 목사가 Bởi vậy nên một mục sư tên là Martin Luther King ạ. 흑인 인권 운동을 했어요. Ông là người đã vận động một cuộc vận động nhân quyền dành cho người da đen ạ. 그래서 시위를 했는데 Thì ông đã có những sự biểu tình ạ. 이 폭력을 쓰지 않고 Rằng là chúng ta không được sử dụng bạo lực. 비폭력으로 시위를 한 겁니다. Ông không sử dụng bạo lực mà ông sử dụng ngôn từ để thuyết phục ạ. 예, 그래서 마틴 루터 킹이 그 인종차별적인 그런 법적 제도를 많이 바꿨다고 합니다. Thấy bảo rằng Martin Luther King ạ là người đã làm thay đổi rất nhiều về sự phân biệt chủng tộc với người da đen ạ. 예, 그가 33살에 노벨 평화상을 받았어요. Vào năm ông 33 tuổi thì ông đã nhận được giải Nobel Hòa bình ạ. 예, 그리고 미국의 1월 셋째 주 월요일은요 마틴 루터 킹의 기념일이라고 합니다. Và ở tại Mỹ ạ, vào ngày thứ hai của tuần thứ 3 trong tháng 1, đó là ngày kỷ niệm Martin Luther King và họ cho ngày đó là ngày nghỉ. 휴일이에요, 휴일. Ngày đó là ngày nghỉ ạ. 그러니까 유명한 사람이거든요. Tức là ông này là một người nổi 이 tiếng ạ. 사람이 했던 말 중에 유명한 말이 있는데 Và trong số những lời nói nổi tiếng của người này thì ông có một lời nổi tiếng như thế này ạ. I have a dream. ông có 나는 nói 꿈이 있습니다. ông có nói rằng I have a dream, tức là tôi có một giấc mơ ạ. 이 참 세상도요. 그 소원이 있는 사람들이 이 세상을 바꾸는 것 같아요. Kể cả ở trên thế gian cũng vậy, người nào mà có ước mơ, người đó có thể làm thay đổi thế giới ạ. 예, 이 베트남도 마찬가지입니다. Ở Việt Nam của chúng ta cũng vậy ạ. 저의 전 생애의 유일한 소원은 우리 조국의 통일입니다. Ước mơ cả cuộc đời tôi là dân tộc tôi, tổ quốc tôi được độc lập. 예, 국민이 완전히 독립되고 Dân tộc được hoàn toàn độc lập. 모두가 먹고 입게 되는 것입니다. Tất cả đều được ăn no, mặc ấm. 그 누가 했던 말입니까? Đây là lời chia sẻ của ai đây ạ? 베트남. 호치민 주석. Chủ tịch Hồ Chí Minh đúng không ạ? 호치민 주석이요. 나의 온 생애의 유일한 소원은 조국의 독립이라고 했습니다. Chủ tịch Hồ Chí Minh có nói rằng ước muốn cả đời của tôi chỉ là mong cho tổ quốc của tôi được độc lập ạ. 예, 그래서 1945년에 Bởi vậy nên vào năm 1945 ạ, 예, 그 베트남이 프랑스로부터 또 일본으로부터 독립하게 된 거예요. Việt Nam đã được độc lập khỏi Pháp và Nhật ạ. 오스카 신들러라고 하는 사람 아시죠? Hay mọi người có biết một người tên là Oscar Schindler không ạ? 그 영화도 있는데 Chúng ta cũng đã từng xem bộ phim về ông này ạ. 그 사람이 이제 유대인들을 많이 구해줬잖아요. 2차 세계대전 당시에. Vào chiến tranh thế giới thứ hai ạ, thì người này đã cứu sống nhiều người Do Thái ạ. 그 사람 무덤이 예루살렘에 있습니다. Và hiện tại thì mộ của người này đang được đặt ở tại Jerusalem ạ. 이 무덤에 이렇게 새겨져 있어요. Và ở trên bia mộ của ông có khắc ghi 1200명의 유대인들을 박해 속에서 구한 잊지 못할 사람이다.
Đây là người không thể quên được, đã cứu 1.200 người Do Thái khỏi địa ngục sống. 예, 지금 그때 2차 세계대전 때 살려 생명을 구했던 1,200명이 자손들을 낳아서 지금은 6만 명 정도 된다고 그래요. Thế bảo rằng là con cháu của 1.200 người do người này cứu trong thời điểm đó, bây giờ họ đã sinh sôi và tăng lên con số là 60.000 người ạ. 예, 오스카 신들러의 소원도 Và ước muốn của Oscar Schindler cũng vậy. 그 전에는 돈 버는 거였어요, 돈. Trước đây ước mơ của ông là tiền bạc ạ. 그래서 전쟁을 이용해서 Nên ông đã tận dụng chiến tranh 많은 돈을 벌려고 했습니다. để kiếm được nhiều tiền ạ. 그런데 그 유대인들이 죽는 그런 장면들을 thế 보게 nhưng 됐습니다. thế nhưng ông đã nhìn thấy chứng kiến cảnh mà những người Do Thái phải bị chết ạ. 많은 유대인들이 비참하게 죽는 거예요. Rất nhiều người Do Thái đã phải chết một cách bi thảm ạ, 짐승처럼 giống như động vật ạ. 예, 죽으니까 Bởi vì họ đã chết 그 như vậy ạ. 모습을 보고 충격을 받았어요. Khi mà nhìn thấy hình ảnh đó thì ông đã rất sốc ạ. 그래서 이 유대인들 살려야 되겠다. Thì ông suy nghĩ rằng mình phải cứu những người Do Thái. 그래서 그때부터는 자기가 갖고 있는 재산과 능력을 총동원해서 Từ lúc đó ông đã vận dụng mọi tài sản và năng lực của mình 유대인들을 살리는 일을 했습니다. để cứu sống những người Do Thái ạ. 예. 그래서 그 신들러 리스트라는 영화에 보면은 Đây là ở trong bộ phim Schindler List ạ. 예, 마지막에 오스카 신들러가 이제 살려놓은 유대인들에 둘러싸여서 마지막 대사하는 장면들이 나오잖아요. Ở trong đó thì xuất hiện cái cảnh mà những người Do Thái do Schindler cứu giúp đã cùng vây quanh lại và có một lời thoại cuối cùng ở trong đó ạ. 내가 한 명을 더 살릴 수 있었는데 Tôi đã có thể cứu thêm được một người nữa. 내가 더 살릴 수 있었는데 못했다는 것을 아쉬워하지 않습니까? Chẳng phải là cái cảnh cuối đã quay về cái hình ảnh là ông rất tiếc nuối và nói rằng trong khi tôi đã có thể cứu được thêm một người nữa. 신들러의 소원이 유대인들 살리는 거죠. Ước muốn của Schindler đó là cứu người Do Thái đúng không ạ? 그래서 이 소원을 갖고 있는 사람이 Người mà mang theo ước muốn 이 세상도 바꾸는 것 같아요. có thể làm thay đổi thế gian ạ. 예, 우리 예수님도 소원이 있으셨죠? Đức Chúa Giêsu của chúng ta cũng đã có ước muốn đúng không ạ? 예수님은요 모든 사람을 대신해서 죽는 것이 예수님의 소원입니다. Ước muốn của Đức Chúa Giêsu là chết thay cho tất cả mọi người ạ. 예, 그래서 십자가 지러 오셨어요. Bởi vậy nên Ngài đã đến để vác thập tự giá. 오직 예수님의 관심은 십자가를 통해서 영혼을 건지는 것. Mọi sự quan tâm của Đức Chúa Giêsu chỉ là thông qua thập tự giá để cứu vớt linh hồn ạ. 예, 세상의 모든 사람의 죄를 짊어지고 십자가에서 죽는 게 예수님의 소원이잖아요. Ước muốn của Đức Chúa Giêsu chẳng phải là vác thập tự giá và chịu chết thay cho tội lỗi của tất cả mọi người hay sao ạ? 사도 바울도 마찬가지입니다. Sứ đồ Phaolô cũng như vậy ạ. 이 복음 전하는 일을 마치려 하면은 자기의 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 아니했다라고 했습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói rằng Tôi chẳng kể sự sống mình là quý, miễn sao hoàn tất cuộc chạy đua và chức vụ để công bố tin lành. 내가 복음을 위하여 모든 것을 행함은 복음에 참여하고자 함이라. Tôi làm mọi sự vì tin lành để có thể cùng chia sẻ phước hạnh của tin lành. 율법 있는 자들에게 율법 있는 자처럼 행하고요. đối với những người nào ở dưới luật pháp thì tôi trở nên như người ở dưới luật pháp. 율법 없는 자들에겐 율법 없는 자같이 행했습니다. Đối với những người không ở dưới luật pháp thì tôi làm như một người, tôi trở nên như một người không ở dưới luật pháp 아무쪼록 한 영혼이라도 건지기 위해서. để có thể cứu vớt thêm dù chỉ là một linh hồn. 예, 그게 사도 바울의 소원이었어요. Đó chính là ước muốn của sứ đồ Phaolô ạ. 그 아프리카의 영상들이 우리 아프리카 선교하는 영상들이 유튜브에 있는데요. Ở trên YouTube của chúng ta thì có những cái video quay về hành trình đi truyền giáo ở bên châu Phi ạ. 예, 거기 보니까 보바 목사님도 소원이 있더라고요. Ở trong đó cũng có video nói về ước muốn của mục sư Boba. 보바 목사님은 아프리카에 복음이 전해지는 게 소원이죠. Ước muốn của mục sư Boba đó chính là tin lành được truyền giao ở trên khắp đất châu Phi ạ. 그리고 지금 이제 큰 그 선교 센터 건물을 짓고 있는데 Và hiện tại thì ở châu Phi đang xây dựng một tòa nhà truyền giáo rất lớn 그게 자신의 마지막 큰 꿈이라고 하더라고요. Và ông có nói đó chính là ước mơ lớn nhất cuối cùng của ông 그 지금 아프리카에 많은 복음이 엄청 전해지잖아요. Bây giờ hiện tại tin lành đã được truyền giao một cách rộng rãi ở trên châu Phi đúng không ạ? 500개 이상의 교회가 있고 Hiện tại ở châu Phi có hơn 500 hội thánh của chúng ta 성도들은 5,000명 이상이죠. và số tín hữu là hơn 5.000 người 엄청나게 많습니다. Đấy là một quân số rất nhiều 계속 선교 갈 때마다 많은 사람들이 복음을 듣고 계시고 Và mỗi lần mọi người đi truyền giáo thì lại có thêm nhiều người lắng nghe lời tin lành của Chúa 또 이 훈련 받는 사람들이 많아요. Và cũng có nhiều người được huấn luyện 그래서 이 복음을 전하기 위해서 이렇게
훈련받고 nhận sự huấn luyện để truyền giao tin lành ạ. 또 전도하고 있는 분들이 많이 있습니다. Và cũng có rất nhiều người đang truyền giảng ạ. 예, 어디든지 Dù ở đâu ạ, 이 복음이 전해지는 곳에는 누가 있냐? 소원 있는 사람 있는 것 같아요. bất cứ dù ở đâu ạ, nơi mà có tin lành được truyền giao, đó là nơi mà có người có ước muốn ạ. 예, 그래서 이 우리가 소원을 두고 행하게 하신다고 했는데 Chúa đã bảo rằng là Ngài đặt để cho chúng ta ước muốn để làm việc ạ. 자, 우리도 이 거룩한 소원을 가져야 되는 것입니다. Chúng ta cũng cần phải mang theo ước muốn thánh khiết ạ. 고린도후서 7장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô 2 đoạn 7 ạ. 고린도후서 Cô-rin-tô 2 đoạn 7 ạ. 7장 Cô-rin-tô 2 đoạn 7 ạ. 예, 8절입니다. Câu 8 ạ. 그러므로 내가 편지로 너희를 근심하게 한 것을 후회하였으나 지금은 후회하지 아니함은 그 편지가 너희로 잠시만 근심하게 한 줄을 알미라. Nếu bức thư của tôi có làm cho anh em đau buồn thì tôi cũng không hối tiếc. Mà nếu trước đó tôi có hối tiếc vì tôi thấy bức thư ấy đã làm cho anh em đau buồn dù chỉ trong ít lâu. 고린도전서에 보면은 Ở trong Cô-rin-tô nhất ạ, 고린도 교회의 잘못들을 책망하는 그런 내용이 많이 있습니다. có ghi chép nhiều nội dung về việc trách mắng những sai lầm, sai sót của các tín hữu hội thánh 사도 Cô-rin-tô. 바울도 그 서신을 보내고 Sứ đồ Phaolô khi mà gửi bức thư tín đi ạ, 또 근심을 많이 했던 것 같아요. có vẻ như sứ đồ Phaolô cũng đã rất là lo nghĩ ạ. 약한 고린도 성도들이 또 믿음에서 떨어지진 않을까 걱정했던 것 Sợ 같습니다. rằng là những tín hữu yếu đức tin ở Cô-rin-tô khi mà nghe những lời này xong sẽ rời khỏi sự thông công ạ. 11절 Như câu 11 ạ. 보라 하나님의 뜻대로 하게 한 이 근심이 너희로 얼마나 간절하게 하며 얼마나 변명하게 하며 얼마나 분하게 하며 얼마나 두렵게 하며 얼마나 사모하게 하며 얼마나 열심 있게 하며 얼마나 별하게 하였는가. 저희가 저 일에 대하여 일절 너희 자신의 깨끗함을 나타내었느니라. Vậy anh em hãy xem sự đau buồn theo ý Đức Chúa Trời đã sinh ra trong anh em lòng nhiệt thành như thế nào. Không những thế mà cả sự cố gắng thanh minh, phẫn nộ, sợ sệt, mong đợi, sốt sắng, sửa phạt nữa. Anh em đã chứng tỏ cho mọi người rằng mình không có lỗi trong việc đó. 예, 그 책망은요. Sự trách mắng này 근심이 됐죠. nó đã trở thành nỗi âu lo rồi đúng không ạ? 그런데 하나님 뜻대로 하게 한 근심이었습니다. Nhưng mà đây là sự âu lo, sự đau buồn theo ý của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 고린도 교회 성도들의 마음에 간절한 소원들이 생긴 거예요. Bởi vậy nên trong tấm lòng của các tín hữu hội thánh Cô-rin-tô đã có cái ước muốn khao khát ạ. 아, 이렇게 살아서는 안 되겠다. Nếu như mà mình sống như thế này thì không được ạ. 자신의 죄를 철저하게 돌이켰습니다. Bản thân họ đã nhìn nhận lại chính bản thân mình một cách triệt để ạ. 그리고 자기의 그 죄를 통회한 겁니다. 통회. Và họ thống hối về tội lỗi của mình ạ. 그리고 주님 뜻대로 살고자 하는 간절한 열망에 붙잡혔습니다. Và họ đã được nắm giữ bởi nhiệt huyết, nhiệt tâm, khao muốn sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời một cách khao khát ạ. 소원이 생긴 거예요. Tức là họ đã hình thành được ước muốn ạ, họ đã có một ước muốn 소원이 ạ. 생기는 사람의 모습을 말하는 겁니다. Ở đây đang nói về hình ảnh của những người có ước muốn ạ. 우리도요 소원이 있으면요 Nếu như chúng ta có ước muốn ạ, 힘있게 살 수 있다니까요. thì chúng ta có thể sống một cách mạnh mẽ ạ. 간절하게 살 수 Chúng ta có 있다니까요. thể sống một cách khao khát ạ. 왜 신앙에 힘이 없습니까? Tại vì sao trong đời sống đức tin của chúng ta lại không có sức ạ? 소원이 없기 때문에 그렇습니다. Đó là tại vì chúng ta không có ước muốn nên mới vậy ạ. 하나님 뜻대로 살고자 하는 그 소원. Ước muốn sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 하나님의 은혜가 커져야 되겠죠. Ân điển của Đức Chúa Trời phải trở lên to lớn đúng không ạ? 하나님이 우리를 사랑하는 그 사랑을 분명히 알 때 Khi mà chúng ta biết rõ về tình yêu thương mà Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta, 우리 마음에 소원이 생기는 겁니다. thì trong lòng của chúng ta sẽ nảy sinh ước muốn ạ. 하나님의 은혜를 갚아야 되겠다. Mình phải báo trả ân điển của Đức Chúa Trời mới được. 정말 내 인생 속에서 Thực sự ở trong đời sống của mình, 하나님 뜻대로 살고자 하는 그런 열망이 생기는 거예요. mình nảy sinh được cái nhiệt tâm là muốn sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 여기 10절에 Ở trong câu 10 ạ. 하나님의 뜻대로 하는 근심은 후회할 것이 없는 구원에 이르는 회개를 이루는 것이요 세상 근심은 사망을 이루는 것이니라.
Vì sự đau buồn theo ý Đức Chúa Trời sinh ra sự ăn năn để được cứu rỗi. Điều này không có gì phải hối tiếc, nhưng sự đau buồn theo thế gian thì dẫn đến sự chết. 예. 세상의 근심은 우리 Sự đau 세상 buồn 근심이 theo thế 많이 gian. 있습니다. Chúng ta có nhiều sự đau buồn theo thế gian ạ. 멸망으로 끝나죠. Nhưng mà nó kết thúc bằng sự chết đúng không ạ? 예, 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 근데 하나님 뜻대로 하는 근심은요 절대 예, 멸망으로 끝나는 게 아닙니다. Nhưng mà sự đau buồn theo ý Đức Chúa Trời thì tuyệt đối không có thể kết thúc ở sự chết được ạ. 이거는 영혼을 살리는 근심이잖아요. Đây chính là sự đau buồn để 영혼을 살리는 đây, 근심입니다. đây chính là sự đau buồn để cứu sống linh hồn ạ. 그렇죠? 죽게 하는 근심도 있고 살게 하는 근심도 있는 거예요. Tức là có cái sự đau buồn làm cho sống lại, nhưng mà có sự đau buồn làm cho chết đi ạ. 우리가 하나님 뜻대로 무엇을 할까? Chúng ta phải suy nghĩ xem mình sẽ làm gì theo ý muốn của Đức Chúa Trời đây. 하나님 뜻대로 어떻게 살면 좋을까 하는 Mình 근심들이 phải 있죠. sống, mình phải có những cái sự đau buồn, suy nghĩ xem là mình phải sống như thế nào để 그런 theo ý của 것들은 Đức Chúa Trời đây ạ. 아주 좋은 거잖아요. Cái đó là điều rất tốt đúng không 한번 ạ? 생각해 보십시오. Chúng ta hãy thử nghĩ một xem ạ. 내가 어떻게 살아야만 Mình phải sống như thế nào 가장 가치 있는 인생을 살 수 있을까요? thì mới sống được một cuộc đời giá trị nhất đây ạ. 사람이 Con người ạ. 태어나서 살면서 이름을 남겨야 된다 하잖아요. Suy nghĩ rằng khi mà mình sinh ra và sống trên đời này thì phải để lại cái danh của mình đúng không ạ? 네? 그런 말 있습니까? Cũng có cái câu như vậy đúng không ạ? 호랑이는 죽어서 가죽을 남기고 Con hổ chết đi thì nó để lại phần da, 사람은 죽어서 이름을 남긴다. con người chết đi thì để lại danh tiếng à? 그 이름이 기억되는 그런 인생들이 있잖아요. Chẳng phải là cũng có những cuộc đời đã để lại danh tiếng hay sao ạ? 가치 있는 một cuộc, 삶을 살아간 사람들. là những người mà đã sống một cuộc đời có giá trị à? 자, 우리도 그렇게 살아봐야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cũng phải sống một cuộc đời như vậy hay sao ạ? 우리의 이름을 남겨봐야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cũng phải đặt để lại danh tiếng của mình hay sao ạ? 하나님의 뜻대로 살아간 사람, Người mà sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời à? 그러니까 하나님 앞에 영광스럽게 된 사람이 돼야 되지 않겠어요? Chẳng phải là mình phải trở thành một người dâng vinh quang lên cho Đức Chúa Trời hay sao ạ? 그 소원을 가지고 살면 Nếu như mà mình sống mang theo ước muốn à, 우리도 다 그렇게 될 수 있습니다. thì tất cả chúng ta đều có thể được trở nên như vậy à? 특별히 우리 교회에 정말 소원을 품고 살아가는 형제자매들이 필요한 겁니다. Đặc biệt là trong hội thánh của chúng ta cần những anh chị em sống và đem theo ước muốn à? 며칠 전에 장례식장을 갔다 왔는데요. Và mấy ngày trước đây thì thầy đã từng đi đám tang về à? 고인의 나이가 52세입니다. Tuổi của người quá cố là chỉ đến 52 thôi à? 52세밖에 안 됐어요. Chỉ được mới 52 tuổi à? 참 그 상갓집에 가면서 Khi mà đến nhà tang chế à? 참 인생이 허무하구나. Thì thầy lại suy nghĩ về việc đúng là cuộc đời con người mình thật rất là hư vô à? 그런 생각을 많이 하게 되더라고요. Khi mà đến nhà tang chế thì có suy nghĩ đó nhiều à? 진짜 짧게 살다가 가는 인생인데. Thực sự đó là một cuộc đời mà sống rất ngắn ngủi rồi đã ra đi à? 그리고 이 시간이라는 것이 정해져 있잖아요. Và chẳng phải là thời gian là cái nó đã được giới hạn rồi đúng không ạ? 시간이 많은 것 같은데. Chúng ta cảm giác như thời gian thì rất dài 근데 ạ. 실제로는 많지 않다라는. Nhưng mà trên thực tế thì nó lại không dài như vậy. 우리가 정말 주님의 일을 할 수 있는 시간은요. 굉장히 작은 겁니다. Thời gian mà chúng ta có thể làm vì Chúa thực ra rất ít à? 언제 주님의 일을 하겠습니까? Chúng ta có thể làm công việc Chúa đến khi nào ạ? 우리가 살면서 불필요한 시간도 많이 보내잖아요. Chẳng phải trong lúc sống chúng ta cũng đã chúng ta đã lãng phí nhiều thời gian của mình vào những cái việc không cần thiết đúng không ạ? 또 뭐 살아가는데 필요한데 대부분 시간들을 많이 쓰잖아요. Và đại đa số chúng ta sử dụng thời gian của mình vào trong những công việc cần thiết cho cuộc sống của mình đúng không ạ? 근데 정말 의미 있는 시간, Nhưng mà cái thời gian thực sự ý nghĩa, 정말 하나님 앞에 남을 만한 그런 시간들, những cái thời gian thực sự ý nghĩa đọng để lại trước mặt Đức Chúa Trời. 그런 시간들은 얼마나 될까? Liệu rằng trong cuộc đời của mình có bao nhiêu cái khoảng thời gian đó à? 예, 한 사람이 죽으면요, Khi mà một người chết đi à, 그 사람의 일생이 다 정리가 되는 겁니다. cuộc đời của người đó sẽ được chỉnh lý sắp xếp lại hết à? 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 하나님이 정리해 주실 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ chỉnh lý lại cho à? 한 사람이 어떻게 살았는지, Xem một cuộc đời của một người sống như thế nào 또 ạ? 하나님 앞에
남을 만한 것은 어떤 일을 했는지. Và người đó đã làm những công việc gì đáng động để lại trước mặt Đức Chúa Trời hay không? 우리도 그 앞에 서지 않겠어요? Chẳng phải là chúng ta sẽ đứng trước đó hay sao ạ? 우리도 그 앞에 다 설 거예요. Chúng ta đều sẽ đứng ở trước đó à? 그래서 기회가 있는 대로 착한 일을 하라고 그랬죠. Bởi vậy nên Chúa đã nói là khi mà chúng ta có cơ hội thì hãy cứ làm việc thiện, đúng không ạ? 예, 기회가 있는 대로 Chúng ta có cơ hội đến đâu 우리가 주님의 상급을 바라보고 살아야 됩니다. thì chúng ta phải sống và trông mong vào phần thưởng của Chúa đến đó à? 이 성경에는요 여러 가지 소원들이 나오죠. Ở trong sách Kinh Thánh có nói đến nhiều ước muốn, đúng không ạ? 일단은 내가 구원받는 거 소원해야 돼요. Trước tiên chúng ta phải ước muốn về việc là mình nhận sự cứu rỗi à? 또 우리 가족들이 구원받는 것을 간절히 소원해야 됩니다. Và chúng ta phải ước muốn khao khát về việc gia đình mình nhận được sự cứu rỗi nữa ạ. 또 성경에는 성전을 세우는 모습도 나오죠. Và ở trong sách Kinh Thánh có nói đến hình ảnh xây dựng đền thờ nữa, đúng không ạ? 그 성전을 세우는 사람도 Kể cả những người mà xây dựng đền thờ ạ, 정말 간절한 마음으로 하나님의 집을 지었습니다. họ đã mang theo lòng rất khao khát để xây dựng nhà của Đức Chúa Trời ạ. 우리 시대에는 Trong thời đại của chúng ta bây giờ ạ, 하나님의 임재하는 곳 그게 바로 교회거든요. nơi mà có sự hiện diện của Đức Chúa Trời đó chính là hội thánh ạ. 이 교회를 세우는 일도 간절한 마음을 가지고 Trong 할 việc xây 필요가 dựng 있는 거예요. trong việc xây dựng hội thánh chúng ta cũng cần phải mang theo lòng khao khát và quan tâm đến việc này ạ. 또 정말 경건하게 살고자 하는 그런 소원이 있어야 Và chúng ta 되겠죠. cũng phải có cái ước muốn là muốn sống một đời sống tin kính à. 우리의 삶을 돌아보면요, Khi mà chúng ta nhìn nhận lại đời sống của mình à, 이 부끄러운 것들이 참 많습니다. thực sự có rất là nhiều điều khiến mình cảm thấy xấu hổ à. 그것을 어떻게 고치겠습니까? Nhưng mà làm thế nào để mình có thể sửa đổi điều này à? 그 소원을 가진 사람이 고치는 거예요. Người mà mang theo ước muốn thì có thể sửa đổi được điều đó à? 이 소원은 그냥 생기는 게 아니죠. Ước muốn không phải là cứ thế mà được à? 예, 하나님께 구해야 됩니다. Mà mình phải cầu xin, tìm cầu từ Đức Chúa Trời à? 하나님 우리에게 반드시 소원을 주시고 Đức Chúa Trời nhất định sẽ ban cho mình ước muốn à? 우리가 그 마음으로 신앙생활 할 수 Và chúng 있습니다. ta có thể thực hiện đời sống đức tin với tấm lòng đó à? 예, 마가복음 10장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Mác đoạn 10 à? 마가복음 Mác 10장입니다. đoạn 10 à? (46절) Câu 46 à? 저희가 여리고에 이르렀더니 예수께서 제자들과 허다한 무리와 함께 여리고에서 나가실 때에 디모데의 아들인 소경거지 바디메오가 길가에 앉았다가 Đức Chúa Giêsu và các môn đồ đến Giê-ri-cô. Khi Ngài cùng các môn đồ và đoàn dân đông rời khỏi thành, có một người mù tên là Ba-ti-mê, con trai của Ti-mê, ngồi ăn xin bên đường. 나사렛 예수시란 말을 듣고 소리질러 가로되 다윗의 자손이여 자손 예수여 나를 불쌍히 여기소서 하거늘 Nghe nói đây là Đức Chúa Giêsu, người Nazareth, anh kêu lớn: Lạy Chúa Giêsu, con vua David, xin đoái thương con. 많은 사람이 꾸짖어 잠잠하라 하되 그가 더욱 심히 소리질러 가로되 다윗의 자손이여 나를 불쌍히 여기소서 하는지라. Nhiều người giày anh bảo phải im lặng, nhưng anh càng kêu lớn hơn: Lạy con vua David, xin đoái thương con. 51절입니다. Câu 51 à? 예수께서 일러 가라사대 내게 무엇을 하여 주기를 원하느냐 소경이 가로되 선생님이여 보기를 원하나이다. Đức Chúa Giêsu hỏi: Con muốn ta làm gì cho con? Anh thưa: Lạy thầy, xin cho con được sáng mắt. 예, 예수님이 여리고에 방문하셨는데요. Đức Chúa Giêsu đã ghé thăm thành Giê-ri-cô à? 여리고에 방문하신 것은 이번이 처음입니다. 이 đây là 처음 기록되어 있어요. đây 복음서에는 여리고에 예수님 방문하신 것이 한 번밖에 기록되어 있지 않습니다. trong các bức thư trong các sách tin lành ở trong Tân Ước thì đây là nội dung duy nhất ghi chép về việc Đức Chúa Giêsu ghé thăm thành Giê-ri-cô à? 이 바디메오가 예수님을 만나서 눈을 뜨는 것을 간절히 소망했잖아요. Ba-ti-mê người mù này đã rất khao khát, ước muốn gặp được Đức Chúa Giêsu để được chữa lành à? 예수님의 소문을 많이 들었겠죠. Có lẽ rằng người này đã được nghe tin đồn về Đức Chúa Giêsu nhiều, đúng không ạ? 그리고 예수님이 오신다는 것을 듣고요. Và khi mà người này nghe tin Đức Chúa Giêsu đến 자신의 병을 고칠 수 있는 유일한 기회라는 것을 알았을 겁니다. ông đã biết rằng đây là cơ hội duy nhất để mình được chữa bệnh à? 이 성경에 병자들이 고침받는 것은 우리 영혼의 구원을 의미하잖아요. 병자들이 고침받는 것은 Cái việc mà người bệnh được chữa bệnh 우리 영혼의 구원을 의미하는 겁니다. là ý nghĩa chỉ về việc linh hồn của chúng ta nhận được sự cứu rỗi à? 누가 구원받습니까? Ai thì có thể nhận được sự cứu rỗi à?
정말 간절한 사람이 구원받는 거예요. Người mà thực sự khao khát có thể nhận được sự cứu rỗi à? 주님은 물어보시죠. Chúa sẽ hỏi, đúng không ạ? 내게 무엇을 하여 주기를 원하느냐. Giống như ở đây, con muốn ta làm gì cho con? 정말 구원받기를 원하는 사람. Người mà thực sự muốn nhận được sự cứu rỗi à? 하나님이 살아계시고 지옥이 있다는 것을 알 때 Khi mà biết được rằng Đức Chúa Trời thực sự tồn tại và có địa ngục à? 정말 구원받고자 하는 마음이 올라옵니다. Thì cái tấm lòng thực sự muốn nhận được sự cứu rỗi nó sẽ trào dâng lên à? 제가 어제 신방을 갔었는데 Hôm qua thì thầy có đi thăm một gia đình à? 구원이 좀 불확실해 보이시더라고요. Thầy thấy là người đó vẫn chưa chắc chắn về sự cứu rỗi à? 그래서 구원을 받으셨냐고 여쭤봤어요. Khi mà thầy hỏi người đó là đã chắc chắn nhận được sự cứu rỗi chưa? 받았대요. Thì người đó nói là nhận được rồi ạ. 확실히 받았다. Chắc chắn nhận được rồi. 어떻게 받으셨어요? Thế nhận được kiểu gì ạ? 하나님 말씀으로 받았습니다. Bằng cách là nghe lời của Chúa. 어떤 하나님 말씀으로요? Bằng lời của Chúa nào ạ? 하나님 말씀으로 받았습니다. Thì bằng lời của Chúa. 아니 어떻게 해요? Thì cụ thể hơn là bằng cách nào ạ? 하나님 말씀으로 받았습니다. Thì nghe lời của Chúa à? 구원 받은 거예요? Thế là nhận được sự cứu rỗi chưa ạ? 구원을 확실하지 않죠. Sự cứu rỗi không chắc chắn đúng không ạ? 정확하게 말을 못 하잖아요. Người đó không có thể nói một cách chính xác à? 정확하게 말을 못 하는데 Không có thể nói một cách chính xác. 어떻게 구원받았다 할 수 있겠어요? Thì làm thế nào mà có thể nói rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi à? 근데 왜 이렇게 구원이 안 될까? Nhưng mà tại sao sự cứu rỗi lại không có được hình thành ở trong lòng của người đó à? 교회는 잘 나오시거든요. Rõ là đến hội thánh chăm chỉ à? 근데 우리 중에도 Nhưng mà trong số chúng ta 이런 경우가 있을 수 있어요. cũng có thể có trường hợp như thế này đấy ạ. 교회 생활 하는데요. Rõ là cũng có đời sống hội thánh chăm chỉ. 정말 구원이 확실히 이루어지지 않는 경우도 있을 수 Nhưng mà 있어요. có trường hợp là có thể sự cứu rỗi chưa chắc chắn được hình thành ở trong lòng người đó à? 그 중에 하나가 간절함이 없기 때문입니다. Một trong những nguyên nhân đó có lẽ là vì không có lòng khao khát à? 이 구원은요, 자기가 정말 받고자 하지 않으면은 안 돼요. Sự cứu rỗi nếu như mà mình không có lòng khao khát thực sự muốn nhận được sự cứu rỗi thì không có thể nhận được à? 정말 하나님 앞에 지옥 앞에 서 보신 적 있습니까? Mình đã bao giờ từng thử đứng trước mặt Đức Chúa Trời và đứng trước cửa địa ngục chưa ạ? 정말 내가 지옥 간다라는 것을 생각해 보신 적 있으세요? Mình đã bao giờ từng suy nghĩ đến cái việc thực sự là mình ở trong vận mệnh phải đi xuống địa ngục chưa ạ? 그 생각만 해도요, 얼마나 두렵습니까? Chỉ cần nghĩ thôi ạ là đã sợ biết bao ạ. 영원한 곳이에요, 지옥이. Địa ngục là nơi đời đời ạ, 나올 수가 없어요. không có thể ra được ạ. 밤낮 쉼을 얻지 못하는 곳. Là nơi mà ngày đêm cũng không đều được nghỉ ạ. 불로써 고통받는 곳입니다. Là nơi sẽ bị đau đớn bởi lửa ạ. 그거 상상만 해도 Chỉ cần tưởng tượng điều đó thôi ạ. 정말 무섭거든요. Đó là điều đã rất đáng sợ rồi ạ. 내가 거기에 간다 생각을 하면은 Và khi mà mình nghĩ thực tế sau này mình chết đi và phải đi về đó 저절로 하나님께 기도하게 돼요. thì tự động mình sẽ cầu xin Đức Chúa Trời ạ. 그게 자연스러운 겁니다. Cái đó là điều rất tự nhiên ạ. 정말 하나님께 부르짖은 적이 있냐고요. Nhưng mà mình thực sự đã bao giờ từng kêu cầu Đức Chúa Trời cứu giúp mình chưa ạ? 저 좀 구원해 달라고 Xin Đức Chúa Trời cứu giúp con, cứu rỗi con. 지옥에 안 갈 수 있게 해달라고 기도해 본 적 Mình 있으십니까? đã bao giờ từng cầu nguyện với Đức Chúa Trời xin Đức Chúa Trời cứu vớt con và không để con phải đi xuống địa ngục. 아마 그런 기도를 해보신 분들은 확실히 구원을 받으셨을 거예요. Những quý vị nào mà đã từng có lời cầu nguyện như vậy thì có lẽ đã chắc chắn nhận được sự cứu rỗi à? 간절한 마음이 있어야지 구원받는 Mình 거예요. phải có lòng khao khát thì mới có thể nhận được sự cứu rỗi à? 그냥 이루어지지 않습니다. Chứ sự cứu rỗi không thể cứ thế mà được hình thành trong lòng mình đâu ạ. 예수님 물어보시잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã hỏi rồi đúng không ạ? 무엇을 하여 주기를 원하느냐. Con muốn ta làm gì cho con? Như vậy đây ạ. 이 성경에는 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리로 이런 말씀 있죠. Ở trong sách Kinh Thánh có câu rằng anh em làm sao tránh khỏi hình phạt khi xem thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy à? 세상에서 이 구원만큼 귀한 것은 Ở 없습니다. trên thế gian này không có điều gì lớn hơn sự cứu rỗi đâu ạ. 이 구원의 가치를요 매길 수가 없어요 값으로. Giá trị của sự cứu rỗi là chúng ta không có thể định giá được ạ. 근데 그 가치는 구원받은 사람들만 알아요. Cái giá trị của nó chỉ những người đã nhận được sự cứu rỗi mới biết được ạ. 구원을 받지 못한 사람들은 구원의 가치를 몰라요. Còn những người chưa nhận được sự cứu rỗi thì không biết đến giá trị của sự cứu rỗi ạ. 그래서 이제 그 성경에 보면은 Bởi vậy nên trong sách Kinh Thánh 길가에 떨어진 씨앗을 설명해 주시잖아요. có giải thích cho chúng ta về hạt giống rơi dọc đường đúng không ạ? 씨는 말씀인데 Hạt giống chính là lời của Đức Chúa Trời ạ. 사람들이 밟고 다닌다고 했습니다. Nhưng mà trong Kinh Thánh có nói người ta lại dẫm đạp lên nó đúng không ạ?
다이아몬드 줍지 않는 것처럼 Giống như việc người ta không thèm nhặt viên kim cương kia, 가치 없게 여기는 거예요. họ coi nó không có giá trị à? 어쩌면 우리가 그렇게 살지 않을까 싶어요. Có khi là chúng ta cũng đang sống như vậy à? 우리가 하나님 앞에 행하는 모든 것은 다 영원한 것인데 Mọi việc chúng ta làm trước Đức Chúa Trời thì đều đọng lại là cái đời đời ạ. 이 하나님이 주실 것들, 그 영원한 가치 있는 것들을 등한히 여기는 거죠. Nhưng mà chúng ta lại sống quay lưng lại với lại những cái đời đời, những cái giá trị đời đời mà Đức Chúa Trời đặt để cho chúng ta. 그렇지 않을까요? Lại chẳng như vậy sao ạ? 지금도 우리가 교회 안에서 행하는 모든 일들이 Mọi việc mà chúng ta đang làm ở trong hội thánh 이런 일들이 얼마나 많을까요? có nhiều những việc như thế này biết bao ạ. 하나님 앞에 귀한 것을 얻을 수 있는 그런 기회를 놓치는 그런 경우가 많이 있을 Cũng 겁니다. có lẽ rằng có nhiều trường hợp chúng ta bỏ lỡ đi cơ hội tốt để cho mình có thể đón nhận được những thứ đời đời của Chúa, đúng không ạ? 그래서 우리가 정말 간절히 소원을 해야 됩니다. 우리 구원에 대해서 Chúng ta phải có ước muốn khao khát về sự cứu rỗi của mình. 자기 구원만큼 구원보다 중요한 것은 없어요. Không có điều gì quý trọng và quan trọng bằng sự cứu rỗi của bản thân đâu ạ. 그리고 우리 가족들의 구원. Và sự cứu rỗi của gia đình mình nữa à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 마태복음 15장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 15 ạ. 마태복음 15장 Ma-thi-ơ đoạn 15 ạ. 21절입니다. Câu 21 ạ. 예수께서 거기서 나가사 두로와 시돈 지방으로 들어가시니 가나안 여자 하나가 그 지경에서 나와서 소리질러 가로되 주 다윗의 자손이여 나를 불쌍히 여기소서 내 딸이 흉악히 귀신 들렸나이다 하되. Từ đó Đức Chúa Giêsu đi vào khu vực thành Ty-rơ và Sidôn. Kia có một người phụ nữ Canaan từ vùng ấy đến và kêu xin rằng: Lạy Chúa, con của David, xin thương xót con với, con gái của con bị quỷ ám, khốn khổ lắm. 여기 가나안 여인의 소원은요. Ước muốn của người phụ nữ ở Canaan này ạ, 자기 딸을 고치는 게 소원이에요. đó chính là việc con gái của người này được chữa bệnh ạ. 많은 시간을 이 딸 문제로 고통을 받았습니다. Con gái của người này đã chịu đau khổ, đau đớn trong thời gian dài ạ. 그래도 포기하지 않고요. Dẫu vậy người mẹ này cũng không từ bỏ ạ. 이 고쳐주려고 했습니다. 딸을. Và đã cố gắng rất nhiều để chữa cho con gái ạ. 많은 사람들을 만났겠죠. Có lẽ là người này đã gặp nhiều người đúng không ạ? 그런데 도저히 해결이 안 되는 거예요. Nhưng mà không có thể nào mà giải quyết được vấn đề cho con. 결국에는 예수님 앞까지 나아오게 Cuối cùng 되었습니다. người phụ nữ này đã đến trước mặt Đức Chúa Giêsu ạ. 그런데 예수님이요 굉장히 냉정하게 반응하셨죠. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã phản ứng một cách rất lạnh lùng đúng không ạ? 처음에는 대답도 안 해주셨어요. Đầu tiên Đức Chúa Giêsu cũng không còn cả trả lời ạ. 그리고 두 번째는 Nhưng mà lần thứ hai ạ, 거절하시죠. Chúa từ chối đúng không ạ? 그리고 세 번째는 Và lần thứ ba, 나는 이방인들에게 개들에게 보내지지 않았다. 아니, 모욕적인 말을 했습니다. Chúa đã nói một lời nghe rất là mang tính sỉ nhục. Đó là Chúa nói rằng Ngài không lấy bánh của con cái mà ném cho chó ăn. 여기 23절에 Câu 23, 예수는 한 말씀도 대답지 아니하시니. Đức Chúa Giêsu không đáp một lời. 24절에는 Câu 24 ạ, 거절하시고 Ngài từ chối à. 그리고 26절에는 Và trong câu 26 à, 모욕적인 그런 말씀을 하셨습니다. Ngài đã nói một lời mang tính sỉ nhục à. 그런데도요, Nhưng mà dẫu vậy à, 이 가나안 여인은 포기하지 않았어요. người phụ nữ Cana này cũng không từ bỏ à. 왜 그렇습니까? Tại vì sao à? 소원이 있으니까 그런 거예요. Tại vì người này có ước muốn à. 소원이 있는 사람은 장애물을 뛰어넘는 겁니다. Người có ước muốn thì sẽ vượt qua chướng ngại vật à. 이게 소원이 아니면요, Còn nếu như không phải ước muốn à, 그냥 이제 우리가 희망 있잖아요, 희망. chúng ta thì có hy vọng đúng không ạ? 희망이라는 것은 되면 좋고 Hy vọng là cái nó chỉ ở mức độ 안, được thì tốt, 안 되면 어쩔 수 없는 거. không được thì đành chịu. 그게 희망이죠. Đó chỉ là hy vọng thôi ạ. 근데 소원은 Nhưng ước muốn à, 안 되면 안 되는 거예요. ước muốn là cái không được. 이거는 Nếu không được thì không được ạ. 반드시 해야 되는 거예요. Cái ước muốn là cái nhất định phải đạt 그리고 được ạ. 이 사람이 살아가고 있는 목적이 있는 거예요, 목적. Và đó là cái và đó là mục đích để con người sống à. 그러니까 반드시 하는 거예요. Ước muốn là cái nhất định phải làm à. 그러니까 장애물을 만날 때 넘어갈 수 있는 힘이 Phải thế 생긴다니까요. nó mới giúp cho mình có sức vượt qua chướng ngại vật à. 예수님은
간절한 마음을 보길 원하셨던 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã muốn nhìn thấy lòng khao khát của người phụ nữ này à? 이 여인의 모습을 보기를 원하셨을 거예요. Có lẽ rằng Chúa đã muốn thấy được cái hình ảnh khao khát của người phụ nữ này à? 그 일부러 이렇게 하신 거예요. Nên là Chúa mới cố tình làm như vậy. 왜냐면 이 여인은 이렇게 해도 분명히 구할 줄 알았기 때문에 그렇죠. Bởi vì Chúa biết rằng kể cả Chúa làm như thế này thì người phụ nữ này vẫn cầu xin Chúa à? 여러분 우리들도 이렇게 많은 사람들을 전도하고 있습니다. Chúng ta thì đang truyền giảng cho nhiều người à? 예, 그런데 참 별소리 다 듣죠. 전도하다 보면 Thế nhưng trong lúc chúng ta truyền giảng thì chúng ta nghe đủ thứ lời nói đúng không ạ? 일단 관심 없는 사람들이 많고요. Có nhiều người là không quan tâm à? 예, 그리고 이제 두 번, 세 번 권하다 보면은 Và khi mà chúng ta khuyên khoảng 2-3 lần à 좀 싫어하죠. thì người ta ghét đúng không ạ? Khó chịu. 싫어하고 다른 데 관심이 많아요. Mà người ta quan tâm đến cái khác nhiều hơn à? 그리고 욕하는 사람도 생긴다니까요. Và cũng có người là chửi à? 앞에서도 이렇게 심한 말을 할 수도 있고 Trước mặt mình có thể là người ta chửi những câu rất là nghiêm trọng à? 이 상처받는 그리스도인이 상처받을 수 있는 그런 말들을 듣는다니까요. Cơ đốc nhân có thể nghe phải những lời mà khiến cho mình bị tổn thương à? 그럴 수 있습니다. Cũng có thể như vậy à? 그런데 Tuy nhiên à, 우리가 이 여인처럼 해야 되겠죠. chúng ta cũng phải như người phụ nữ này đúng à? 간절한 소원이 있을 때 Khi mà chúng ta có ước muốn khao khát à, 그런 것들을 받을 수 있어요. thì chúng 받고 ta có thể 괜찮을 수 있어요. chúng ta có thể tiếp nhận những cái đó mà không có vấn đề gì à? 보통 Bình thường à, 자녀들이 아프면요. khi mà con cái đau bệnh à, 부모가 자녀들을 케어해줘요. thì ba mẹ sẽ chăm sóc con cái à? 그러니까 누가 아프면 부모님이 막 달려와요. Khi mà có ai đó đau bệnh à, thì ba mẹ chạy tới chăm sóc đúng không ạ? 그럼 가족 중에 누가 병원에 입원하면 Hay trong gia đình mà có ai nhập viện à, 예, 그 병원에 갈 거 아닙니까? thì chẳng phải là mình sẽ đến viện đúng không ạ? 그리고 돌아볼 거 아니에요? Và chăm sóc đúng không ạ? 필요하면 도와주죠. Cần thì mình giúp đỡ à? 항상 우리가 몸조심하라고 안부를 묻습니다. Chúng ta thì thường hay hỏi thăm sức khỏe của nhau đúng không ạ? 가족들한테. Đối với gia đình cũng vậy. 조심하라는 얘기 많이 해요. Cũng hay dặn dò gia đình là cẩn thận phải giữ sức khỏe, 차 조심해라. cẩn thận là đi xe cộ này, 사람 조심해라. hay cẩn thận là người ta này, 일 조심해라. hay cẩn thận trong công việc à. 그리고 이 건강 문제는 그렇게 챙기는데요. Trong khi mình quan tâm lo lắng về vấn đề sức khỏe như vậy, 예, 영혼 문제는 nhưng mà về vấn đề linh hồn à, 안 챙기는 사람도 있어요. có những người lại không có để tâm đến vấn đề linh hồn của gia đình mình à. 제가 어제 신방을 갔는데 Ngày hôm qua thì thầy có đi thăm một gia đình, 다른 집입니다. là một gia đình khác với gia đình vừa nãy thầy nói à. 부모님이 구원을 받았어요. Ba mẹ của gia đình này là nhận được sự cứu rỗi rồi à. 한국에 갔다가 구원을 받으셨습니다. Ba mẹ này thì qua Hàn và ở đó nhận được sự cứu rỗi à. 자녀들이 많더라고요. 6명. Ở gia đình đó thì có nhiều con, có những 6 con à. 결혼했으니까 12명. Và bây giờ cũng kết hôn hết rồi nên là tổng cộng là 12 người con. 손자들도 있으니까 Cũng có cháu nữa à. 엄청 많아요. Nên là rất là nhiều à. 근데 그 자녀들한테 전도를 안 하셨더라고. Nhưng mà ba mẹ thì lại không có truyền giảng cho con cái à. 그래서 제가 부탁을 받고 이제 상담하려고 갔는데 Thầy thì có nhận được lời nhờ của người khác và đến đó để tư vấn à. 아니 미리 얘기를 해놔야 되잖아요. Nhưng mà gia đình thì phải mở lời trước với gia đình của mình đã đúng không ạ? 성경을 배워봐라든지 Ví dụ như là bây giờ con hãy thử học sách Kinh Thánh đi. 뭐 밭가리를 해놔야 되잖아요. Chính trong gia đình phải có cái sự mở lời và cày xới trước à. 우리 영혼이 있다라고 하든지 Ví dụ như có thể nói là con người mình thì có linh hồn, 또 하나님에 대해서 이야기를 하든지 hay là có thể nói về Đức Chúa Trời, 또 죽음 이후에 영원한 세계가 있다는 이야기를 하든지 nói về vấn đề cái chết hay là vấn đề đời đời, 그걸 얘기를 안 하면 어떡합니까? hay vấn đề linh hồn ạ. Nhưng mà nếu như không nói về cái đó thì làm sao mà thầy về tư vấn được ạ? 왜 그럴까? Nhưng mà sao lại vậy ạ? 그 아들이 아프면은 정말 가슴 아파하고 그 도와주고 챙겨주잖아요. Nếu như mà con trai đau bệnh rất nhiều thì sẽ rất là lo lắng và chăm sóc cho con đúng không ạ? 아니에요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 육신의 건강은 그렇게 끔찍이 챙기는데 Vấn đề sức khỏe của thể xác thì quan tâm nhiều như vậy. 왜 영혼의 문제에 대해서는 관심이 없냐 이거예요. Thế nhưng mà về vấn đề linh hồn tại sao lại không quan tâm ạ? 너무 이상한 일 아닙니까? Không kỳ hay sao ạ? 나는 구원을 받았는데 Mình đi nhận được sự cứu rỗi rồi à? 우리 가족들도 당연히 구원받아야죠. Thì đương nhiên rằng mình phải để sao cho gia đình mình cũng nhận được sự cứu rỗi chứ ạ?
당연한 거 아니에요? Đó chẳng phải là điều đương nhiên hay sao ạ? 어떻게든 지옥에서 끌고 나와야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là mình sẽ làm mọi cách để cứu gia đình mình ra khỏi địa ngục hay sao ạ? 그 조금 몸이 아픈 거 하고요. Cái việc mà chỉ đau một phần ở trên cơ thể thôi ạ. 지옥에 가는 것하고 So với cái việc mà đi xuống địa ngục ạ, 어떤 게 더 무거운 거예요? thì cái nào nó nặng nề và khủng khiếp hơn đây ạ? 지옥 가는 게 훨씬 더 무거운 거예요. Cái việc mà đi xuống địa ngục nó là cái điều khủng khiếp hơn rất nhiều ạ. 비교할 수가 Là 없습니다. cái mình không có thể so sánh nổi 이 ạ. 땅에서 고생하며 살아가는 것, Những cái mà mình chịu khổ ở trên đời này, 네, 또 병이 들어서 hay bị bệnh, 또 일찍 돌아가실 수도 있고, hay có thể mất sớm à. 그것보다 훨씬 더 슬픈 것, Cái điều mà còn buồn bã hơn điều này, 그것보다 훨씬 더 고통스러운 것이 có điều đau đớn và đau khổ hơn điều này rất nhiều. 지옥 가는 거예요. Đó chính là việc đi xuống địa ngục 네, à. 지옥은 끝도 없어요. Địa ngục thì không có điểm kết à, 나올 수도 없어요. và cũng không có ra được à. 근데 어떻게 전도할 마음이 없습니까? Nhưng mà làm sao lại không có tấm lòng muốn truyền giảng à? 물론 이제 그 자녀들이 좀 화도 내고 부모님한테 좀 뭐라고 하니까 Có thể là vì con cái nổi cáu với cha mẹ và không có nghe lời cha mẹ, 예, 그 말 này nói kia. 두려워서 이제 말 못하는 할머니 할아버지들도 있더라고요. nên là cha mẹ sợ nên không có dám nói ạ. Cũng có những bậc ông bà như vậy, 두려워서 vì sợ à. 그런 경우는 봤습니다. Thầy cũng đã thấy trường hợp như vậy à. 아 그래도요. Nhưng dẫu vậy à, 지옥 가면 어떻게 해요? nếu như mà để đi xuống địa ngục thì thế nào ạ? 관심이 없어 보이는 건 정말 큰 문제입니다. Cái việc mà thấy rằng người đấy không quan tâm đến vấn đề này ạ, thì đó là điều thực sự là vấn đề rất lớn à. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 참 이게 슬픈 문제예요. Đây là một vấn đề rất buồn à. 우리는 왜 이 영혼을 건지는데 소원이 없습니까? Tại vì sao chúng ta lại không có ước muốn trong việc cứu vớt linh hồn à? 구원이 어렵습니까? Cái việc cứu rỗi, nhận được sự cứu rỗi nó khó như vậy à? 어려운 게 아닌데 Nó không phải việc khó à? 일주일만 말씀 들으면은 Nếu như mà chỉ cần nghe bài giảng trong một tuần thôi à, 누구나 구원받을 수 thì 있어요. bất cứ ai cũng có thể nhận được sự cứu rỗi à? 이번에 하계수양에 오신 분들도요. Kể cả những người mà đã tham dự trong hội tu dưỡng mùa hè lần này à? 구원을 안 받으신 분들도 이 성경이 사실이라는 것을 다 인정하시더라고요. Dù là những người chưa nhận được sự cứu rỗi à, nhưng mà mọi người cũng đều công nhận sách Kinh Thánh là sự thật à? 그래 이런 종교가 없다니까요. Tức là không có một cái tôn giáo nào như thế này à? 이게 종교가 아닙니다. Đây không phải, sách Kinh Thánh không phải là tôn giáo 그 à? 사람들 모아서 교회 생활 시키려고 여기 성경 가르치는 게 아니잖아요. Không phải là người ta gom nội dung lại để dạy cho mọi người cái nội dung trong sách Kinh Thánh giống như một cái giáo lý 진리. để đi hội thánh đâu ạ? 예, 진리를 말씀해 주시는 거예요. 진리. Sách Kinh Thánh nói cho chúng ta biết về chân lý à? 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Các ngươi sẽ biết chân lý và chân lý sẽ giải phóng các ngươi. 죄와 사망으로부터의 자유. Được giải phóng khỏi sự chết và tội lỗi à? 천국에 가요. Và được lên thiên đàng à? 예, 이거보다 좋은 거 없습니다. Không có điều gì tốt hơn điều này à? 이 한국에서 전도하시는 분들이요. 그 기도 부탁 문자를 보내주시는데 Có những anh chị em truyền giảng ở bên Hàn Quốc và gửi cho thầy một cái tin nhắn nhờ cầu nguyện à? 전도하시는 분들은요 계속 하는 것 같아요. Những người mà truyền giảng à, thì cứ liên tục truyền giảng à? 그 사람 안에 소원이 있으니까 그런 거예요. Người đó làm được như vậy là bởi vì trong người đó có ước muốn à? 그 사도 바울처럼 Giống như sứ đồ Phaolô à? 아무쪼록 한 사람이라도 구원하기를 원한다는 그 사도 바울의 소원처럼 Giống như ước muốn của sứ đồ Phaolô là ước mong dù chỉ thêm một người thôi có thể nhận được sự cứu rỗi. 그러니까 계속 전도해요. Bởi vậy nên mới có thể liên tục truyền giảng à? 지치지도 않나 봐요. Có vẻ như không có mệt mỏi và kiệt quệ à? 전도하는 게 힘들거든요. Cái việc mà truyền giảng thì mệt mỏi đấy à? 전도하려면요 시간을 많이 써야 돼요. Để truyền giảng thì phải dùng nhiều thời gian à? 예? 뭐 듣는 그 집회 듣는 비디오로 듣는 그 시간뿐만입니까? Có phải là chỉ mỗi cái thời gian nghe bài giảng không là mình dành 아니죠. thời gian ra đâu đúng không ạ? 밥도 같이 먹어야 되죠. Mình cũng phải dành thời gian trong cái việc ăn cơm cùng người đó. 이게 전도하다 보면 얘기도 많이 들어야 돼. Khi truyền giảng thì mình cũng phải nghe người đó chia sẻ nữa à? 그분이 뭐 생각하는 것들도 다 들어주고. Và mình cũng phải nghe cái suy nghĩ của người đó nữa à? 시간만 듭니까? 물질도 들어가죠. Mà có phải là tốn mỗi thời gian không ạ? Mà mình còn phải đầu tư vật chất vào nữa đúng không ạ? 그 한가해서 그렇게 하는 거 아니잖아요. Không phải vì mình rảnh rỗi nên mình làm như vậy à? 그걸 누가 할 수 있냐면 소원 있는 사람 하는 Nhưng 거예요. mà ai là người có thể làm như vậy? Là người có ước muốn à? 한 영혼이라도 건지는 것이 그 사람 소원일 때 Khi mà người đó có ước muốn rằng có thể cứu vớt thêm dù chỉ một linh hồn,
예, 그 전도하는 일에 투자를 하는 겁니다. thì người đó sẽ đầu tư vào việc cứu vớt linh hồn. 우리 베트남 교회에 정말 소원 있는 사람 생겨야 돼요. Hội thánh Việt Nam của chúng ta phải có người thực sự có ước muốn. 왜냐하면 소원 있는 사람을 통해서 Bởi vì thông qua người có ước muốn này 하나님은 일하셔요. mà Đức Chúa Trời sẽ làm việc. 그 사람을 쓰시는 거예요. Đức Chúa Trời sẽ sử dụng người đó. 그 사람 때문에 교회가 바뀝니다. Vì người đó mà hội thánh được thay đổi. 교회만 바뀝니까? Có phải mỗi hội thánh sẽ thay đổi không ạ? 호치민이 바뀔 거예요. Mà nguyên cả thành phố này, thành phố Hồ Chí Minh này có thể thay đổi. 베트남이 바뀌어 버릴 겁니다. Và nguyên Việt Nam mình có thể thay đổi. 지금까지 하나님은 그렇게 일하셨거든요. Cho đến thời điểm hiện nay, Đức Chúa Trời vẫn luôn làm việc như vậy. 이 소원 갖는 게 참 중요한 Cái 거예요. việc mang theo ước muốn là điều rất quan trọng. 이 솔로몬 성전이 네. BC 606년에 바벨론에 의해서 회파됐습니다. Thành của đền thờ của Salomon xây dựng đã bị phá hủy vào năm 606 BC. Trước công nguyên. 그리고 그 이후에 유대인들은 성전을 짓는 것이 소원이었어요. Và sau đó ước muốn của những người Do Thái đó là xây dựng đền thờ. 지금도 유대인들은요 성전 짓는 게 소원인 Bây 사람들 giờ 많습니다. cũng có nhiều người Israel là ước muốn được xây dựng đền thờ. 예, 지금도 이제 세 번째 성전이 지어질 준비가 다 됐죠. Bây giờ họ đã chuẩn bị mọi công tác sẵn sàng cho việc xây dựng đền thờ thứ 3, đúng không ạ? 제1성전이 솔로몬 성전이고요. Đền thờ thứ nhất là đền thờ do Salomon xây dựng. 그리고 제2성전이 Đền thờ thứ hai 스룹바벨 성전이에요. là đền thờ của Serubabel mà. 바벨론에 포로 잡혀갔던 그 사람들이 Những người mà bị bắt làm tù binh sang Babylon 예루살렘으로 돌아와서 họ đã quay trở về Jerusalem. 성전을 짓고 성벽을 만들었습니다. Họ đã xây dựng đền thờ và tường thành. 예. 그거는 보통 일이 아니에요. Đó không phải là việc thông thường đâu ạ. 목숨 걸고 한 겁니다. Đó là công việc phải cược cả mạng sống để làm. 자기의 전 생애를 거기에 투자한 겁니다. Bản thân đã cược cả cuộc đời của mình vào đó mà làm. 그리고 성전이 완성이 되잖아요. Và đền thờ đã được hình thành hoàn tất, đúng không ạ? 이 에스라 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Esra. 에스라 Esra 7장입니다. đoạn 7 ạ. 에스라 7장 6절입니다. Esra đoạn 7 câu 9 ạ. 이 에스라가 바벨론에서 올라왔으니 저는 이스라엘 하나님 여호와께서 주신 바 모세의 율법에 익숙한 학사로서 그 하나님 여호와의 도우심을 입음으로 왕에게 구하는 것은 다 받는 자더니 7장 6절. Đoạn 7 câu 6 ạ. Chính ông Esra này từ Babylon trở về, ông là một học giả am hiểu luật pháp Môi-se mà Jehovah Đức Chúa Trời của Israel đã truyền dạy. Nhờ tay của Đức Giê-hô-va giúp đỡ nên vua chấp thuận mọi điều ông thỉnh cầu. 이 에스라가 Esra 고위 관직자죠. 고위 관직자. là một học giả am hiểu luật pháp 아니 그 높은 위치에 있는 사람이죠. tức là ông là một người có vị trí cao 이 왕에게 구하는 것은 다 받는다. 왕에게 구하는 것은 다 받는 자예요. Ông là một người ông là người được vua chấp thuận mọi điều mình thỉnh cầu 그러니까 높은 사람이에요. Nên là tức là ông là một người có địa vị cao 부족함이 없는 사람이고. là một người không có thiếu sót gì 훌륭한 사람입니다. là một người tuyệt vời 그런데 그거 다 버리고요. Nhưng mà ông đã bỏ đi hết những điều này 성전 지으러 가는 거예요. Ông đi xây dựng đền thờ 9절에 Câu 9 정월 초하루에 바벨론에서 길을 떠났고 하나님의 선한 손에 도우심을 입어 5월 초하루에 예루살렘에 이르니라. Ông khởi hành từ Babylon vào ngày mồng 1 tháng Giêng và nhờ tay nhân lành của Đức Chúa Trời giúp đỡ. Ông đã đến Jerusalem vào ngày mồng 1 tháng thứ 5. 몇 개월 걸렸습니까? Ông đã mất mấy tháng đây 바벨론에서 살았거든요. Ông đã sống ở Babylon 예루살렘을 중심으로 동쪽입니다. Từ trọng tâm của Israel chiếu sang thì nó nằm ở phía đông 4개월을 거쳐서 왔어요. Ông đã mất 4 tháng để đến 보통 거리가 아니에요. Đây là không phải là một cái quãng đường bình thường đâu 이렇게
길게 이동하는 것 자체가요 목숨 거는 겁니다. Cái việc mà phải di chuyển lâu và dài như thế này là cái việc mà phải cược cả mạng sống để đi à? 길에서 어떤 문제가 생길지 모르거든요. Bởi vì người ta không dự đoán trước được rằng trên đường đi gặp phải vấn đề gì nữa. 그런데 성전을 짓는 간절한 마음이 있었어요. Nhưng mà ông đã có lòng khao khát, mong muốn để có thể xây dựng được đền thờ à? 이 수룹바벨도요 Kể cả Zorobabel mà, 왕족입니다. 왕족. cũng là hoàng tộc à? 그리고 직분은 총독이에요. Chức vụ đó chính là tổng đốc à? 그러니까 높은 사람이라고요. Tức là ông là một người có chức vụ cao à? 부족함이 없는 사람이에요. Ông là người không có thiếu gì cả. 그 성벽을 지었던 느헤미야도 Kể cả Nehemi, người đã xây dựng đền thờ, xây dựng tường thành. 느헤미야는 술관원, 술 맡은 관원이죠. Nehemi chính là quan hầu rượu đúng không ạ? 네, 그런 것들 Những cái như vậy à? 다 포기했어요. Ông đã từ bỏ hết à? 그리고 하나님의 일을 한 거예요. Và ông đã làm công việc của Đức Chúa Trời à? 느헤미야도 한번 Chúng ta 보실까요? cùng mở sách Nehemi nữa. 느헤미야 1장. Nehemi đoạn 1 à? 느헤미야 1장입니다. Nehemi đoạn 1 à? 에스라, 느헤미야. Esra, Nehemi. 에스라 1장. 느헤미야 1장. Nehemi đoạn 1 à? 2절입니다. Câu 2 à? 나의 한 형제 중 하나니가 두어 사람과 함께 유다에 이르렀기로 내가 그 사로잡힘을 면하고 남아 있는 유다 사람과 예루살렘 형편을 물은즉 Có một người trong anh em tôi tên là Hanani với vài người từ Juda đến. Tôi hỏi thăm họ về những người Do Thái còn sót lại, tức là những người trở về từ Lưu Đày và về thành Jerusalem. 저희가 내게 이르되 사로잡힘을 면하고 남은 자가 그 도에서 큰 환난을 만나고 능욕을 받으며 예루살렘 성은 회파되고 성문들은 소화되었다 하는지라. Họ nói với tôi rằng những người còn sống sót sau Lưu Đày ở lại trong tỉnh bị hoạn nạn và tủi nhục lắm, còn tường thành Jerusalem thì đổ nát và các cửa thành đã bị lửa đốt cháy. 내가 이 말을 듣고 앉아서 울고 수일 동안 슬퍼하며 하늘의 하나님 앞에 금식하며 기도하여 가로되. Khi nghe những lời ấy, tôi ngồi than khóc, đau buồn mấy ngày. Tôi kiêng ăn và cầu nguyện với Đức Chúa Trời của các tầng trời rằng. 이게 너무 슬픈 거예요. Tức là ông rất là buồn à, đau buồn. 이 성벽이 없으니까요. Vì không có tường thành à. 계속 그 이방 민족의 침략을 받고 Nên là liên tục chịu cái sự xâm chiếm, tiến đánh của dân ngoại à. 문제가 생기는 겁니다. Đã phát sinh vấn đề à. 그래서 그 성전을 완공하고 성벽을 짓는데 Nên sau khi mà hoàn tất việc xây dựng đền thờ thì họ có ý định muốn xây dựng tường thành à. 자기 남은 인생을 이제 투자하죠. Họ đã dành cả phần đời còn lại của mình vào trong việc này đúng không ạ? 학계서도 보면 학계도 마찬가지예요. Kể cả ở trong sách AG cũng vậy à. 학계도 한번 Chúng ta 찾아볼까요? cùng mở sách AG ạ. 학계, 스가랴, 말라기. AG, Sachari, Malachi ạ. 학계, 스가랴, 말라기. AG, Sachari, Malachi. 학계 1장 AG đoạn 1 ạ. 4절입니다. Câu 4 ạ. 이 전이 황무하였거늘 너희가 이때에 판벽한 집에 거하는 것이 가하냐. Nay có phải là lúc các ngươi ở trong nhà có trần bằng ván trong khi đền thờ này còn đổ nát không? 9절입니다. Câu 9 ạ. 너희가 많은 것을 바랐으나 도리어 적었고 너희가 그것을 집으로 가져갔으나 내가 불어버렸느니라. 나 만군의 여호와가 말하노라. 이것이 무슨 연고요? 내 집은 황무하였으되 너희는 각각 자기의 집에 빨랐음이니라. Các ngươi trông đợi nhiều mà được ít, những gì các ngươi đem vào nhà thì ta đã thổi lên trên. Tại sao vậy? Đức Giê-hô-va vạn quân phán, ấy là vì nhà ta vẫn còn đổ nát, mà các ngươi thì ai đấy bận rộn lo cho nhà riêng mình. 예루살렘 성전이 재건이 될 때, Khi mà đền thờ Jerusalem được tái thiết lập, 딱 이제 성전을 짓자 하고 khi mà họ hô hào rằng chúng ta hãy xây dựng đền thờ, 중단이 됐어요. giữa chừng đã bị gián đoạn ạ.
왜냐면 방해하는 사람들이 많았어요. Bởi vì đã có nhiều người gây cản trở 성전 못 짓게 하려는 사람들이 많이 Có 있었어요. rất nhiều người cản trở để đền thờ không được xây dựng 그래서 무려 16년 동안을 성전을 못 지었어요. Cuối cùng là trong 16 năm đền thờ đã không được xây dựng 그러니까 사람들이 이제 자기 안위는 잘 챙기는데 Người ta thì chăm lo cho cái cuộc sống riêng tư của mình chỉ 자기 tốt 집을 짓고 Tự xây nhà cho mình, 자기 가족들을 먹여 살리고 chăm lo cho gia đình. 그런데 이 성전은 황무하게 두었던 겁니다. Nhưng mà họ lại để cho đền thờ của Đức Chúa Trời phải hoang vắng 그런데 여기에 문제점이 무엇입니까? Nhưng mà vấn đề ở đây là gì ạ? 이 성전을 짓기 소망하는 소원하는 사람이 없었던 거예요. Đó là không có những người có ước muốn xây dựng đền thờ 2절 보시죠. Mọi người nhìn trong câu 2 만군의 여호와가 말하여 이르노라. 이 백성이 말하기를 이스라엘 백성이 말합니다. 여호와의 전을 건축할 시기가 이르지 아니하였다 하느니라. Đức Giê-hô-va vạn quân phán, dân này nói rằng, dân này ở đây là dân Israel chưa đến lúc xây lại đền thờ Đức Giê-hô-va. 네. 그러니까 이 성전 짓기가 어려우니까요. Cái việc xây dựng đền thờ là cái việc khó 네. 아직 하나님의 때가 아니야. Vì thế nên họ nói là bây giờ vẫn chưa đến thời điểm của Đức Chúa Trời đâu. 합리화 있죠. Tức 합리화. là họ làm hợp lý hóa cái này 핑계. Họ viện cớ. 이거 하나님의 뜻이 아직 아니야. Họ nói rằng vẫn chưa phải là thời điểm, vẫn chưa phải là thời điểm của Đức Chúa Trời đâu. 계속 미루고 있었던 Họ 거예요. liên tục đẩy lùi việc này lại 이 성전도요. Kể cả đền thờ 이 성전을 짓고자 하는 소원이 있는 사람, 그 사람들을 통해서 성전 지어졌습니다. Đền thờ được xây dựng thông qua những người có ước muốn xây dựng đền thờ 우리 한국에는요. Ở bên Hàn Quốc 200 몇십 개 교회가 있는데 có hơn 200 hội thánh của chúng ta. 지금은 이제 교회당이 다 지어진 것 같아요. Gần như hiện tại mỗi hội thánh đều đã xây dựng nhà hội thánh 예, 그런데 과거에는 Nhưng ở trong quá khứ 교회당이 많이 없었어요. thời điểm đó thì không có nhiều nhà 그러니까 hội thánh 교회당을 빌렸었어요. Mọi người đều phải thuê nhà để làm nhà hội thánh 뭐 큰 건물의 한 층을 빌려서 쓰든지 Ví dụ như là trong một tòa nhà lớn thì thuê một tầng 뭐 그렇게 시작을 하죠 보통. Mà bình thường thì đều bắt đầu như vậy 일단 모임 장소가 있어야 되니까. Đầu tiên thì cần phải có một cái địa điểm nhóm 근데 성도가 적으면 헌금을 많이 모을 수가 없잖아요. Nhưng mà tín hữu ít thì sẽ không có thu gom được nhiều tiền dâng hiến 그러니까 큰 건물 빌릴 수가 없고 Thế là không có thể thuê được cái tòa nhà lớn hơn 또 큰 건물도 필요가 없고 Và cũng không cần đến tòa nhà lớn 그렇게 이제 시작을 보통 하는데요. Bình thường thì đều bắt đầu từ nhỏ nhỏ dần lớn lên 지금은 다 건축을 해서 Nhưng mà bây giờ thì tất cả các hội thánh đều xây dựng nhà hội 다 thánh 자기 교회당 갖고 있는 것 같아요. Đều có nhà hội thánh riêng 근데 그 교회당을 지을 때도 Và kể cả khi mà xây dựng nhà hội thánh 그냥 지어지는 게 아니잖아요. Không phải cứ thế mà nhà hội thánh được xây dựng đúng không 어떤 사람들이 있습니까? Phải có người như thế nào 정말 우리 교회에 있었으면 좋겠다. 우리 교회당이 있었으면 좋겠다. Phải có người có ước muốn rằng là ước gì hội thánh của chúng ta có nhà hội thánh của riêng 그 mình 소원을 가진 사람이요. Người mà có ước muốn như vậy 교회당을 세워요. thì sẽ xây dựng hội thánh Nhà hội 그거 thánh 절대 쉽지가 않습니다. Việc đó là việc tuyệt đối không dễ 네, 이제 여러 간증들을 듣는데요. Thầy cũng được nghe nhiều lời làm chứng 대부분 이제 교회당을 짓는 그런 경우들을 보면은 Đại đa số ở trong những trường hợp có nói rằng là muốn xây dựng nhà hội thánh 이 교회당 때문에 전도가 안 되는 거예요. 교회당이 너무 허름하고 너무 초라하니까 전도가 안 되는 거예요, 잘. Có những người nói rằng vì nhìn nhà hội thánh trông tồi tàn và trông sơ xác nên là không có truyền giảng được mấy 그러니까 새로운 사람들을 이제 교회당에 모시고 와서 말씀을 듣잖아요. Khi mà mời người mới đến nhà hội thánh để nghe bài giảng 근데 이제 건물에 들어오면서부터 Nhưng mà từ khi mà từ lối vào trong nhà hội thánh 뭔가 이렇게 이제 새로 오신 분들이 이렇게 좀 경계하는 거죠. thì người mới lại có sự cảnh giác rồi 이 교회당이 되게 낡았구나. Thế là nhà hội thánh gì mà cũ thế 이 교회당이 간판이 없어. Hội thánh gì mà cũ và không có mới như vậy 왜 교회당이 막 음침해? 어두워. Tại sao nhà hội thánh gì mà trông tối thế 그러니까 Bởi thế nên 전도하는 사람, 그 새로 말씀 듣는 사람이 도망가는 거예요. Thế là những người mới không có bởi vì để tâm đến những vấn đề đó nên là không có đến nữa
그러니까 전도하는 사람 어떻겠어요? Thế những người truyền giảng thì như thế nào ạ? 마음에 막 불이 나는 거예요, 불이. Trong lòng như lửa đốt đúng không ạ? 아니 교회당 때문에 전도를 못하는 게 말이 됩니까? Vì cái việc là nhà hội thánh như vậy mà không truyền giảng được thì nghe có lý không ạ? 아, 내가 정말 하나님께 간절히 부르짖어서 교회당 세워야 되겠다. Mình phải kêu cầu Đức Chúa một cách khao khát để có thể xây dựng được nhà hội thánh mới được. 그런 소원이 탁 생기는 거예요. Nhờ đó mà có được cái tấm lòng khao khát, ước vọng 그렇게 muốn xây dựng ạ. 그렇게 해서 교회당이 하나하나씩 건축이 됐어요. Nhờ đó mà từng nhà hội thánh đã được xây dựng ạ. 자, 우리도 마찬가지입니다. Và chúng ta cũng vậy thôi ạ. 우리도요. 정말 전도하기 좋은 그런 교회당 세워야 됩니다. Chúng ta phải xây dựng được một nhà hội thánh để có một cái môi trường thực sự tốt để truyền giảng ạ. 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 누가 해주는 게 아니에요. Không phải là ai sẽ làm cho chúng ta đâu ạ. 뭐 한국에서 해주는 것도 Và 아니고 cũng không phải bên Hàn Quốc sẽ làm cho chúng ta đâu ạ. 뭐 어떻게 해줘요? Làm thế nào mà làm cho được ạ? 여기 한국은 뭐 후원만 해주는 건데 Ở bên Hàn Quốc chỉ là hỗ trợ một phần thôi ạ. 여기에 있는 사람들이 해야 되잖아요. Chính anh chị em của chúng ta, những người hiện tại ở đây phải làm ạ. 베트남 사람들이 해야 되잖아요. Và phải là người Việt Nam chúng ta 그러지 làm ạ. 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리가 베트남에서 베트남 사람이 구원 많이 받을 수 있는 그런 교회당을 만들어야 되잖아요. Mình phải làm cái nhà hội thánh cho người Việt Nam của chúng ta ở đây có thể nhận được sự cứu rỗi nhiều, đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그런 소원이 우리 안에 생겨야 됩니다. Ở trong chúng ta phải nảy sinh được cái ước muốn đó ạ. 그래서 정말 책임질 수 있는 사람. Người mà thực sự có trách nhiệm ạ. 누가 하나님의 교회를 누가 책임지겠습니까? Ai sẽ chịu trách nhiệm cho nhà hội thánh của Chúa đây ạ? 어른들이 책임지는 거죠. Là những người lớn chịu trách nhiệm đúng không ạ? 가정에서 어른들이 책임지고 그 가정을 지킵니다. Trong mỗi gia đình người lớn sẽ chịu trách nhiệm cho gia đình đó ạ. 주인이 책임지는 거죠. Là chủ nhân sẽ chịu trách nhiệm đúng không ạ? 손님들은 별로 관심 Khách thì 없어요. không có quan tâm mấy ạ. 주인이 책임지는 거예요. Chủ nhân mới chịu trách nhiệm ạ. 처음부터 끝까지 주인이 다 준비하고 끝까지 다 하지 않습니까? Từ đầu đến cuối đều là chủ nhân chuẩn bị và chịu trách nhiệm ạ. 그러니까 우리 교회도요. 영적으로 어른들이 많이 나와야 되고 Ở trong hội thánh của chúng ta cũng cần phải có nhiều người lớn về mặt linh ạ. 또 정말 주인 된 사람들이 나와야 되는 Và 거예요. phải có những người thực sự trở thành chủ nhân ạ. 그러면 교회는 성공할 수밖에 없어요. Phải thế thì hội thánh sẽ không thể không thành công được ạ. 그 사람이 소원이 있는 사람들이에요. Người đó là những người có ước muốn ạ. 그리고 솔로몬이 지혜를 구했잖아요. Và Salomon đã cầu xin sự khôn ngoan đúng không ạ? 우리 열왕기상 3장 한번 Như ở 보시죠. trong sách Các Vua Nhất đoạn 3. 열왕기상 3장입니다. Các Vua Nhất đoạn 3. 5절 Câu 5 ạ. 기브온에서 밤에 여호와께서 솔로몬의 꿈에 나타나시니라. 하나님이 이르시되 내가 내게 무엇을 줄꼬 너는 구하라. Tại Gabaon, Đức Giê-hô-va hiện ra với Salomon trong giấc chiêm bao ban đêm. Đức Chúa Trời phán: hãy xin điều gì con muốn, ta ban cho con. 9절 Câu 9. 누가 주의 이 많은 백성을 재판할 수 있사오리이까. 지혜로운 마음을 종에게 주사 주의 백성을 재판하여 선악을 분별하게 하옵소서. Câu 9 ạ. Vậy xin Chúa ban cho đầy tớ Ngài tấm lòng khôn sáng để xét xử dân Ngài và phân biệt đúng sai, vì ai có thể xét xử đoàn dân đông đảo này của Chúa. 솔로몬이 이것을 구하매 그 말씀이 주의 마음에 맞은지라. Chúa hài lòng vì Salomon đã cầu xin điều này. 이게 솔로몬의 소원이거든요. Đây là ước muốn của Salomon ạ. 하나님이 무엇을 줄꼬 물어보셨을 때 Khi Đức Chúa Trời hỏi là con muốn ta ban cho con điều gì, 솔로몬이 가장 원하는 것을 điều mà Salomon muốn nhất à? 구한 거예요. Ông đã cầu xin điều mà ông muốn nhất à? 소원이에요, 소원. Đó là ước muốn của ông à? 자, 솔로몬은 어떤 소원이 있었습니까? 솔로몬은 어떤 소원을 갖고 있었습니까? Salomon đã có ước muốn gì đây à? 이 백성들을 잘 다스리고자 하는 그런 소원. Ông có ước muốn cai trị dân chúng thật tốt à? 우리도 교회 안에 여러 직분자들도 있고요. Ở trong hội thánh thì cũng có nhiều chức vụ phục vụ à? 또 봉사자들도 있고 Cũng có những người phục vụ à? 여러 가지 일들을 하고 있습니다. Cũng có nhiều công việc à? 우리가 맡은 그 일을
Trong công việc mà chúng ta đang được giao phó à? 그 일에 대해서 소원이 있어야 됩니다. Trong công việc mà chúng ta đang được giao phó thì chúng ta cũng phải có ước muốn à? 그냥 맡겼으니까 맡았으니까 그냥 하는 게 아니고요. Không phải là chúng ta được giao phó rồi nên là chúng ta cứ thế mà làm à? 사람이 맡긴 게 아니잖아요. 사람이 부탁한 게 아니잖아요. Bởi vì đây không phải là do con người giao phó cho chúng ta công việc này đúng không ạ? 예. 이 성경에 보면 하나님의 부르심을 받아 그리스도 예수의 종된 나 바울은 이렇게 나오죠. Vì trong Kinh Thánh có nói rằng ta Phaolô là người đã nhận được sự kêu gọi của Chúa trong Đức Chúa Giêsu Christ đúng không ạ? 하나님이 나에게 맡겨주신 것들, Những cái mà Đức Chúa Trời giao phó cho chúng ta. 그 일에 대한 이 소원이 있어야 됩니다. 소원. Trong công việc đó chúng ta phải có ước muốn à? 하나님 제가 이 일을 잘 할 수 있도록 도와주세요. Xin Đức Chúa Trời giúp đỡ để cho con có thể làm công việc này một cách tốt đẹp nhất à? 하나님 정말 형제자매들을 잘 섬길 수 있도록 도와주세요. Xin Đức Chúa Trời giúp đỡ để cho con có thể phục vụ và giúp đỡ anh chị em thật tốt. 저에게 지혜를 주시고 능력을 주십시오. Xin Chúa ban cho chúng con sự khôn ngoan. 주님의 일이 부흥될 수 있도록 도와주세요. Xin Chúa giúp đỡ để cho công việc của Chúa có thể được phục hưng. 그 기도를 소원 있는 사람이 하게 되거든요. Lời cầu nguyện đó sẽ đến từ những người mà có ước muốn à? 예, 우리가요 소원을 가지고 살아야 됩니다. Chúng ta phải mang theo ước muốn và sống à? 이 주님의 은혜를 쭉 생각해 보면은 Nếu như chúng ta nghĩ đến ân điển của Chúa à, 참 그 은혜가 너무 크잖아요. thì ân điển đó rất lớn đúng không ạ? 그래서 야, 나 같은 사람을 주님이 구원해 주시고 Một người như mình mà Chúa lại cứu rỗi, 나 같은 사람을 사랑해 주시고 một người như mình mà Chúa lại yêu thương. 지금도 얼마나 많은 관심이 있는지 몰라요. Bây giờ 하나님. Đức Chúa Trời vẫn có nhiều cái sự quan tâm đối với chúng ta nhiều biết bao ạ. 우리 각 사람에게 구원받은 사람들에게 하나님이 정말 많은 사랑과 관심을 갖고 계셔요. Đức Chúa Trời mang ra theo rất nhiều lòng yêu thương và sự quan tâm đối với những người nhận được sự 그래서 cứu rỗi ạ. 그 사랑을 알면 알수록 Khi chúng ta càng biết về tình yêu thương đó bao nhiêu ạ, 어떤 마음 들어요? thì chúng ta sẽ có lòng gì ạ? 아, 주님이 참 좋다. Chúa thật tốt à? 그리고 주님께 이 사랑을 은혜를 보답하고 싶은데 Chúng ta sẽ có tấm lòng muốn báo đáp tình yêu thương và ân điển này của 예, Chúa 그 ạ. 사람은요 하나님을 기쁘시게 하는 게 소원이 됩니다. Và người đó sẽ có cái ước muốn là báo đáp ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 기쁘시게 하고 싶다. Muốn làm vui lòng Đức Chúa Trời ạ. 하나님 어떻게 하면 기쁘시게 할 수 있을까? Làm thế nào thì có thể làm cho Đức Chúa Trời vui lòng đây? 하나님이 좋아하시는 것이 기뻐하시는 것이 전도하는 거잖아요. Điều mà Đức Chúa Trời vui lòng và vui vẻ đó chính là việc truyền giảng 야, đúng không ạ? 이제부터 내가 만나는 모든 사람들한테 전도한다. Thế thì bây giờ mình phải truyền giảng cho tất cả những người mà mình gặp mới được. 그래서 많은 사람들을 전도할 수 있어요. Nên là có thể truyền giảng được nhiều người ạ. 만나는 모든 사람 전도한다. Truyền giảng cho tất cả những người mà mình gặp. 그럼 어떻게든 이 전도할 수 있는 기회가 만들어집니다. Nếu mà người đó có ước muốn như vậy ạ, thì trong mọi hoàn cảnh sẽ cố tạo ra cơ hội để mình có thể truyền giảng 그러면 ạ. 바쁘겠죠. Như vậy thì sẽ bận rộn đúng không ạ? 1년이 정말 바빠요. 전도하러 돌아다니니까 바쁩니다. Một năm sẽ rất là bận rộn để đi đây đi đó truyền giảng ạ. 뭐 거절도 많이 당하겠죠. Cũng có thể là nhận phải nhiều lời từ chối đúng không ạ? 안 좋은 소리도 많이 듣겠죠. Cũng có thể có nghe 근데요, nhiều lời 그 không hay ạ. 너무 기쁜 거예요. Nhưng mà người đó vẫn thấy rất là vui ạ. 야, 주님의 은혜를 갖고 있다는 그 생각이 너무너무 기쁘고 Khi mà suy nghĩ đến cái việc mà có thể làm cho Chúa vui ạ, thì thực sự rất là vui ạ. 나는 무조건 주님을 기쁘시게 한다. Mình nhất định sẽ làm cho Chúa vui lòng. 그 소원에 탁 사로잡히면요. Khi mà mình được nắm giữ bởi cái ước muốn đó à, 정말 이 안에서 그 새로운 힘이 샘솟아 올라오는 거예요. thì trong lòng mình sẽ tuôn đổ tấm lòng mới, tuôn trào như dòng suối à. 여러분 우리가 정말 소원이 있어야 됩니다. Mọi người, chúng ta cần phải có ước muốn à. 소원이 있는 사람은 Người mà có ước muốn à, 정말 많은 것을 넘어갈 수 있어요. thì có thể vượt qua nhiều cái à. 소원이 있는 사람은 말릴 수가 없어요. Không ai có thể ngăn cản một người có ước muốn à. 우리 소원 있었잖아요. 그죠? Chúng ta cũng đã có ước muốn đúng không ạ? 정말 주님을 위해서 살고자 하는 그런 소원이 있었죠. Chúng ta có ước muốn là muốn sống vì Chúa đúng không ạ? 그게 식어질 수도 있어요. Cái đó nó có thể bị nguội lạnh đi à. 소원이 없어질 수도 있어요. Ước muốn có thể biến mất à. 그러면 형식적인 신앙생활을 할 수밖에 없습니다. Nếu vậy thì chúng ta sẽ chỉ còn lại một đời sống đích tin mang vỏ bọc thôi à. 교회도 한번 왔다 갔다 하는 거예요. Chúng ta sẽ chỉ có tới lui hội thánh thôi à. 말라기에는요.
Malachi à? 그것을 마당을 밟는 신앙이다 이렇게 말하고 있습니다. 마당. 말라기 한번 찾아볼까요? Chúng ta cùng tìm trong sách Malachi ạ. 말라기 구약 마지막 책이죠. Malachi là sách cuối cùng ở trong Kinh Thánh Cựu Ước đúng không ạ? 예, 1장 Đoạn 1 ạ. 네, 10절을 읽어보시죠. Câu 10 ạ. 만군의 여호와가 이르노라 너희가 내 단 위에 헛되이 불사르지 못하게 하기 위하여 너희 중에 성전문을 닫을 자가 있었으면 좋겠도다. Đức Giê-hô-va vạn quân phán, ước gì trong các ngươi có một người đóng các cửa đền thờ để các ngươi không đốt lửa vô ích nơi bàn thờ ta. 예, 성전에서 제사를 지내긴 지내는데 Họ mặc dù đã làm tế lễ ở đền thờ 마음이 빠져 있는 거죠. nhưng mà thiếu mất tấm lòng à? 말라기 3장 보시죠. Chúng ta nhìn sang Malachi đoạn 3. 말라기 3장 14절입니다. Câu 14 à? 이는 너희가 말하기를 하나님을 섬기는 것이 헛되니 만군의 여호와 앞에 그 명령을 지키며 슬프게 행하는 것이 무엇이 유익하리요. Các ngươi đã nói phụng sự Đức Chúa Trời thật là vô ích. Chúng tôi tuân giữ các lệnh truyền của Ngài và bước đi một cách buồn rầu trước mặt Đức Giê-hô-va vạn quân thì có ích lợi gì? 네. 그러니까 성전에 왔다 갔다 하긴 하는데요. Mặc dù họ có tới lui đền thờ à, 마음이 빠져 있는 거예요. nhưng mà họ lại thiếu mất tấm lòng à? 근데 우리도 이 소원이 빠져 있을 수 있어요. Chúng 소원. ta có thể thiếu mất ước vọng à? 소원이 빠져 있을 수 있어요. Chúng ta có thể thiếu mất ước muốn à? 뭐 교회도 오고 Đến thì cũng có đến hội thánh à? 봉사도 하고 Phục vụ thì cũng có thể phục vụ à? 뭐 전도도 기회 있으면 전도도 하고. Khi có cơ hội truyền giảng thì cũng có thể là truyền giảng à? 근데요 그거를 하나님이 기뻐하지 않으십니다. Nhưng mà nếu như thiếu mất ước muốn, tấm lòng ở trong đó à, 그리고 thì Chúa sẽ không vui lòng à? 그리고 힘이 안 나요. 힘이. Và sẽ không có sức đâu à? 소원이 없으면 Nếu như không có ước muốn à, 힘이 안 나게 돼 thì 있어요. không có tạo ra sức được à? 여러분 정말 우리가 소원을 가져야 됩니다. Chúng ta thực sự phải mang theo ước muốn à? 아까 그 다이아몬드 보셨죠? Mọi người đã nhìn thấy viên kim cương lúc nãy rồi đúng không ạ? 어쩜 그렇게 사람들이 Làm thế nào mà 그 다이아몬드 관심 없습니다. người ta lại không quan tâm đến viên kim cương đó như vậy à? 그 가치를 모르니까요. Vì họ không biết giá trị của nó à? 우리가 주 안에서 하는 거 Những cái việc mà chúng ta làm ở trong Chúa à, 이게 무가치한 게 아닙니다. nó không phải là vô giá trị đâu à? 네. 약속 있잖아요, 그죠? Chẳng phải là có lời hứa cho điều này hay sao ạ? 오늘 소원에 대해서 우리가 좀 Ngày hôm 생각해봤습니다. nay chúng ta đã cùng suy nghĩ về ước muốn à? 소원도 왜 나는 소원 없지? Tại vì sao mình lại không có ước muốn gì nhỉ? 하나님께 기도해야 돼요. Vậy thì mình hãy phải cầu nguyện với Đức Chúa Trời à? 하나님 저의 마음을 바꿔주시라고 기도해야 됩니다. Mình phải cầu nguyện với Đức Chúa Trời, xin hãy thay đổi tấm lòng của con. 예. 하나님께 붙쫓는 하나님을 붙쫓는 사람이 그 소원을 받는 거예요. Người mà theo sát Đức Chúa Trời à, thì sẽ có ước muốn à? 또 바르게 살고자 하는 사람 Và người mà sống một đời sống đúng đắn à, 그 소원을 받을 수 있습니다. thì có thể nhận được ước muốn 그래서 à? 우리 소원을 가지고 하나님의 뜻을 행하는 사람들이 되면 Rất 좋겠습니다. mong rằng chúng ta có thể trở thành những người làm theo công việc của Đức Chúa Trời vừa với niềm mong muốn ước muốn à? 기도하고 Chúng 마치겠습니다. ta cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 살아계시며 역사하시는 하나님 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đứng hàng sống và làm việc. 우리에게 소원을 주시고 Chúa ban cho chúng con ước muốn 주님의 뜻을 행하게 하시는 주님, và để cho chúng con làm theo ý muốn của Chúa. 예, 우리 마음에 귀한 소원을 허락해 주시옵소서. Xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng, trong tấm lòng ước muốn, 예, 반드시 이루어야 되는 그 소원, những ước muốn mà nhất định phải thực hiện. 또 정말 우리 마음이 타는 것 같은 그런 소원, Những ước muốn làm cháy bỏng tấm lòng của chúng con. 우리에게 허락해 주시기 원합니다. Xin Chúa Ngài ban cho chúng con những tấm lòng 또 như 그 vậy. 소원을 가지고 간절한 마음으로 살아가기를 원합니다. Và xin Chúa Ngài ban cho chúng con những tấm lòng như vậy để sống một cách khao 주님, khát. 우리 주변에 많은 영혼들에 대해서 그 소원을 주시고 Xin Chúa cũng ban cho nhiều những người xung quanh của chúng con ước muốn lớn lấy. 우리가 바울 사도처럼 간절한 마음으로
복음을 전할 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao tin lành một cách khao khát giống như sứ đồ Phaolô. 또 교회 안에서 행하는 모든 일에도 소원을 주시고 Và xin Chúa ngài ban cho chúng con ước muốn trong mọi công việc ở trong hội thánh. 우리에게도 우리 베트남에도 든든한 교회당을 허락해 주셔서 이 복음이 힘 있게 전해질 수 있도록 도와주시기 Và xin Chúa 원합니다. ngài giúp đỡ cho hội thánh Việt Nam của chúng con có nhà hội thánh vững chắc để có thể truyền giảng tin lành của Chúa một cách rộng rãi. 우리를 사랑하시는 예수님 Chúa là đấng yêu 이름으로 thương chúng con 기도드렸습니다. và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.